Game thủ nên xếp Z thế nào để carry đối phương bốc hơi sớm? Trong meta hiện tại, Mã Hóa được coi là một trong những đội hình mạnh mẽ và hấp dẫn nhất trong mùa 14 đấu trường chân lý. Nguyên nhân vì ngoài khả năng kiếm thêm trang bị từ cộng dồn thông tin, người chơi còn có thể sử dụng carry khá thú vị như Z để dồn sát thương vào tuyến sau của kẻ địch. Không những vậy, Z cũng được coi là một trong những tướng có kỹ năng khá ốp trong game, bởi Z có thể tiến vào kẻ thù xa nhất trong 4 ô gần đó và tạm thời đưa bản thân vào trạng thái không thể bị chỉ định trong thoáng chốc. Việc này giúp Z có thể nhắm đến những chủ lực mỏng manh ở tuyến sau một cách dễ dàng mà không lo lắng bị bay màu vì bị tấn công. Và theo như thông tin được chia sẻ bởi đông đảo game thủ từ thách đấu cho đến cao thủ, Z nên được xếp tại ô thứ 3 từ bên phải hoặc từ bên trái. Bởi nếu xếp tại ô này, Z có thể phân thân và biến hình đến một trong hai ô trong góc, phải hoặc trái, của đối phương, vị trí mà hầu hết người chơi đều sử dụng để bảo vệ chủ lực của mình. Bằng cách này, Z với 3 trang bị mạnh mẽ như bàn tay công lý, vô cực kiếm, huyết kiếm hoàn toàn có thể dồn sát thương và khiến carry đối phương bốc hơi sớm trong giao tranh.